Chào anh em nhá. Hôm nay mình sẽ có cái video làm bùn đây này. Đấy, đang sắp bùn đây này. Mà bằng máy lốp nhá, không phải máy xích đâu nhá. Anh em nhá. Nếu mà như máy xích đi thì quá bình thường. Thì những cái tấm tôn này quá bình thường. Nhưng bây giờ để máy lốp đi chứ. Đây nha, nói anh em một tin đi nhá. Quay trước luôn này. Đấy. Máy lốp chưa? Thấy chưa? Bánh lốp nhá. Đấy, cabin này. Đấy, thấy chưa? Bây giờ nha anh nhá. Đấy, mình sẽ quay như này để cho anh em nhìn thấy nhá. Đấy, máy mình hiện tại đang đi trên tôn đây. Đây, anh em thử. Anh em rất là nhão nhào nha, đây này. Đây. Đấy, anh em xem là nhão nhào này. Đây. Đấy, thấy chưa? Đấy, thấy chưa? Tôn này thì kích thước chiều dài là dài 6 m, ngang 2,5 m. À quên, dài 6 m, ngang 2 m. Rồi là dày khoảng phân rưỡi. Nếu anh em nào mà cuốc không quen là cũng dễ rơi cabin lắm. Vì con này con này nó cái thước chiều ngang là 2 m nên là gầu nó bám chỉ được ít thôi. Nghĩa là nó bám chỉ được 1 mét, tầm 1,2 m thôi. Còn 80 phân kia là không bám được. Nên là nếu mà anh em cuốc không quen đây là rất dễ bị ấy, hoặc là cuốc đất nhiều quá ở đường đầu tôn này này là rất dễ bị rơi gầu, à quên, rơi tôn. Anh em lưu ý nhá, cuốc tôn này cẩn thận, nguy hiểm lắm nha, vào cabin là chết đấy. Chết thì không chết nhưng mà nó hỏng hóc ra mất công phải bắt đền, chủ nó bắt đền, đúng không? Chẳng hạn như mình làm như này thì mình làm quen rồi cái thứ nên là mình đi tôn này mình thấy cảm thấy bình thường. Đấy, anh em thấy không? Mình cứ đặt tôn rồi mình đi rồi. Anh em thấy không? Đặt xuống phát chìm, tấm tôn nó nhào đầu xuống này. Anh em thấy chưa? Đấy, không phải anh em mà nói dối. Nhưng mà tốt nhất những anh em nào mà tay nghề còn non ấy, thì nên thử cái này, có lúc mất máy đây, anh em hiểu không? Nên là tốt nhất đừng nên thử. Tôn này đi nhìn an toàn vậy nhưng mà nó chỉ cần trượt phát là trượt phải tôn, máy mà trượt phải tôn này là anh em mà không đỡ được là quay vào lề ngay. Đây là mình đã đọc cái bò, thấy chưa? Đọc cái bò nó này làm sẵn lắm ấy. Mỗi con máy mình không bò cái đường kia rồi chứ quả cái bụi đấy ra chắc chắn nó rắn. Điều này là quả là chắc chắn có lượng. Bò bụi không khác như này. Ông nước không ra được, hai là mình tí bắt cá được. Được. Cho là thêm tí nữa, đang cửa đất. Đang cửa đất thì cho thêm tí nữa đây. Đấy. Cho tí vào đây. Đây có vẻ có cá không, nhưng mà nhiều lắm, nhưng mà
chưa thấy món gì hết. Anh em thấy không? Đó, mình bỏ lại nha, bắt đầu côn này nó đã chìm rồi này, anh em nhìn này. Anh em nhìn này, côn vừa đặt xuống nó chìm. Anh em thấy chưa? Anh em thấy chưa? Bên đây là hết rồi nên mình bỏ những con lên trên thì mình sẽ chuyển máy mình thẳng lên. Bây giờ mình sẽ lấy bù này mình đắp ở trước này nha. Chuyển máy thì đường lên bờ, nghe không? Đấy, anh em thấy bụi nhầy như vậy. Nó vét xuống khoảng 4-50 phân. Nó lại là cái lớp đất đỏ, không là dưới cái lớp đất 30 phân đất đỏ, không là dưới cái 30 phân đất đỏ đấy này là đất sét nhưng mà không đi được. Máy lốp thì không đi được, nhưng nếu để máy xích thì đi được, không cần vỉ hay không cần phao gì hết. Mình hay gọi bằng phao trong Nam, nó có cái vỉ hộp dày 20 phân, 1,5 mét với lại dài 5 mét. Mình trước mình hay làm vỉ hộp nó quen rồi. Trong này lại để quay để tí nữa căn ủi kia nó ủi cát vào cho nó phải trôi ra ngoài mà. Ở bên ngoài này mấy hôm nữa lại đào cống lại mà. Thừa lắm đất quá, không biết quăng đi đâu cho nó bớt. Đây cứ quăng hết ra góc này. Góc này đang thừa đường rồi. Đấy, làm xong thì cho mấy thằng chắc đạc ra nó bắn lại là ủi cát lấp xuống thôi. Mai là chạy phà trên chỗ này ngay mà. Đây tí cho nước chảy, cái rãnh nhỏ sau để chảy nước được, không cần rãnh to. Cần đẹp nên chả cần nào đẹp, làm kỹ thuật thì làm qua thôi là được. Mương này chủ yếu để nước trên vườn kia nó mưa nó tràn xuống mà nó cũng không có tác dụng gì anh em ạ, nên không cần sâu lắng gì hết anh em ạ. Có mương gì vậy thế thôi.
cái đất này yếu đắp nó còn bị chảy vào không. Anh em nào có nhu cầu đắp bờ từ đây anh em có thể nghiên cứu. Bờ này anh em nào làm bảo đắp được. Bờ này của nó đang là nó đang đắp, muốn đắp là ấy một chiều là đắp bờ này là đắp một chiều, nghĩa là đường của nó 3-4 mét rồi mà còn đấy đường của nó 4 mét thì đường của nó 4 mét còn 1 mét vừa đắp bờ vừa làm mương, mà bờ phải đắp được cao 2 mét. Nào anh em có anh em nào tay nghề anh em nào cao mà bảo đắp được 2 mét mương chưa? Đấy, quên, mà có anh nào anh em nào tay nghề cao mở đắp cao 2 mét mà 50 phân mương, 50 phân để lên bờ được chưa? Trong khi đất này mà kỹ thuật nó bảo đắp cho nó. Đấy, anh em nào có nhu cầu đắp lên đây. Anh em nào cảm thấy trình độ tay nghề cao mà thì các em đắp được cái thứ. Đây, lên đây. Anh em thấy không? Nhìn cũng tôn vậy chứ không phải dễ ăn đâu. Nó thật ra ấy, khó thì không phải là khó, nói dễ thì không phải là dễ. Nhưng mà cơ bản là cái tôn này nó khi nó cắm xuống bùn đấy nặng lắm. Máy mình biết, mình xúc mình biết. Mình xúc chỗ này mình chuyển hướng đây. Mình vét nốt cái đất này lên cho lên vào. Đấy. Mình lên xem cái tôn này mình đi lên vào. Em hiểu không? Cái này là nhiều bùn lắm. Mình lên bờ mình lại quay quăng lên bờ thôi. Thật ra nó nhiều bùn lắm, không đắp được hết rồi kìa. Không mà lấy thì nó thiếu đất của nó. Đấy, bây giờ mình sẽ xuống nha. Tôn mà nhao đầu máy. Thấy chưa? Anh em thấy chưa? Cái gì tôn sâu chưa? Không phải là dễ nuốt đâu. Đây thì rồi. Em thấy không? Rất nặng. Đây là mình lên luôn. Thì mình sẽ lên chỗ này luôn.